Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Anh Nguyễn Hải Dương. Hôm nay buổi chiều thứ Bảy, ngày 20 tháng 10 năm 2018, anh Nguyễn rất vui mừng được đón tiếp em Kiên ở Thái Bình. Em Kiên là một trong những người rất là ủng hộ kênh anh Nguyễn và xem nhiều anh Nguyễn làm clip. Hôm nay em sang tận bên Chi Linh, đích mục sở thị xem anh Nguyễn làm bằng số. Thì em đã sắm cho mình một chiếc lọc DBX 2231 dòng đẳng cấp của Tuyến người hay làm, hay là một chiếc vang số BOGX 28HNIO, một thương hiệu của anh Nguyễn mà nhà xuất là ưu tiên đặc biệt cho anh Nguyễn, một thương hiệu lớn trong ngành giải trí. Sau một lúc anh Nguyễn đã set cho em xong một chiếc vang này với cái mic dây đánh công đẩy TD Acoustic LA550B với là BK Nhật Bản bắt 25 từ đồng 4 tép DBK, tiếng nó rất sáng và trong. Đây chính là em Kiên. Và em mặc trang phục áo đỏ, chiếc đỏ nhiều cái. Chiếc đỏ hát hay, chiếc đỏ ở chân bé. Ca sĩ Lan Nguyễn này là biểu diễn ca khúc Cảm ơn. Đã đem linh thương nồng ấm đến với mình. Cảm ơn anh khi xuất về vui thật là vui, không quên người sương gió phương trời âu yếm gửi tình đi muôn nơi. Thật nhiều mến thương tâm tư tha thiết tôi xin gửi đến một thương hiệu, một đẳng cấp trên mặt số BOG đang mang đến quý vị các bạn những niềm vui, sự yêu mến cho âm thanh, cho ca hát. Chúc mừng năm nay và gửi đến em bao nhiêu yêu thương anh dành cho em. Khi xuân về xin hãy yêu đời, ta đón đợi xuân hồng ngày